Chào mừng bạn đến với kênh Thái Sinh Tồn. Hôm nay, hãy cùng khám phá kỹ năng sinh tồn đáng kinh ngạc của cô gái này. Chỉ với một cây lao, cô tự tin bước xuống mặt nước săn cá, ngay cả con cá dài hơn 1 mét cũng khó lòng thoát khỏi cú đâm chính xác ấy. Cuối cùng, nó trở thành nguyên liệu cho một món ăn hấp dẫn, chỉ nhìn thôi đã đủ khiến ai cũng phải nuốt nước bọt. Không chỉ vậy, cô còn sở hữu kỹ năng bắt cá cực kỳ điêu luyện, ngay cả khi không ra ngoài, cô vẫn miệt mài cải tạo khu vực quanh nơi ở. Một lối đi nối tới chuồng lợn được dựng lên vô cùng chắc chắn, mọi công sức ấy đều hướng tới mục tiêu tự chủ nguồn thực phẩm. Chỉ cần nuôi tốt 2 chú lợn con thì tương lai sẽ có cả một đàn lợn, lợn lớn sinh lợn nhỏ lại tiếp tục phát triển. Đúng là một kế hoạch lâu dài đầy thông minh. Ở tập trước, Cầu Muội đã tự chế thành công bình nước nóng giữa thiên nhiên, nhờ đó, cô có thể thoải mái sử dụng nước nóng và tận hưởng một buổi tắm thư giãn giữa núi rừng. Ngoài ra, cô còn thu hoạch được rất nhiều măng tươi, nhưng vì măng khó bảo quản nên cô đã luộc chín toàn bộ, sau đó thái lát rồi mang đi hun khói, thành phẩm là những mẻ măng khô chất lượng, quả là một vụ thu hoạch đáng giá. Thế nhưng, Cầu Muội cũng từng gặp một phen hú vía, những tảng đá lớn bất ngờ lăn xuống, chỉ cần chậm một chút, hậu quả có thể rất nghiêm trọng. May mắn thay, cô vẫn bình an vô sự. Sau đó, cô nhanh chóng phát hiện thủ phạm, đó là một con dê núi. Trong lúc di chuyển, nó đã làm đá lăn xuống sườn dốc, còn bản thân thì bỏ chạy mất. Nhưng chính sự cố ấy lại mang đến một cơ hội. Cầu Muội đã có được nguồn thịt quý giá, cô lập tức chế biến thành món thịt nướng thơm lừng. Phần đùi dê còn được làm thành bữa tiệc hấp dẫn, mùi thơm lan tỏa khắp nơi. Một người một chú chó cùng thưởng thức thật ngon lành. Sau khi trở về, Cầu Muội bắt đầu dọn dẹp lại căn nhà gọn gàng, chiếc bàn gấp cũng được sửa sang cẩn thận. Thời gian dần trôi, lượng thịt dê dự trữ cũng gần cạn. Chính vì vậy, hôm nay cô quyết định đi săn. Mục tiêu lần này là những chiếc ao hoang quanh khu vực, nơi rất ít người lui tới, nên nguồn cá vẫn còn vô cùng dồi dào. Tuy nhiên, dùng tay không bắt cá không hề là chuyện dễ dàng. Đa số đều là những con cá khỏe mạnh, dù kích thước không quá lớn, nhưng tốc độ cực nhanh. May mắn thay, kỹ năng săn cá của Cầu Muội vô cùng xuất sắc, chỉ chớp mắt, một con cá chép đã nằm gọn trong tay cô. Nó nhanh chóng được cho vào chiếc nồi bên cạnh, thế nhưng con cá vẫn vùng vẫy rất dữ dội, liên tục bật khỏi chiếc nồi, không chỉ một mà đến vài lần, nhưng Cầu Muội luôn đứng sẵn, vừa nhảy ra đã bị cô bắt trở lại. Đừng nhìn chiếc ao này có vẻ nhỏ, thực tế diện tích khá rộng, cỏ ven bờ phủ kín khiến việc bắt cá càng khó hơn. Để thuận lợi hơn, Cầu Muội quyết định xả bớt nước trong ao, thế nhưng chính điều đó lại khiến nhiều con cá nhanh chóng trốn xuống hố nước sâu phía dưới. Dù liên tục lội khắp mặt ao để tìm kiếm, thành quả cũng chỉ là vài con cá nhỏ bé. Nhưng Cầu Muội vẫn chưa chịu dừng lại, ánh mắt cô hướng thẳng về hố nước lớn phía trước, bởi cô biết chắc chiến lợi phẩm thật sự vẫn còn đang ẩn mình. Cô nhanh chóng mở đường cho dòng nước thoát ra, mọi hành động đều được tính toán vô cùng kỹ lưỡng. Mục tiêu lần này chính là con cá lớn nhất trong chiếc ao này. Chiếc lao được đặt chắn ngay miệng cống, để cá nhỏ có thể thoát ra, còn cá lớn thì không còn đường chạy. Khi nước dần rút xuống, lớp bùn dưới đáy bắt đầu chuyển động, một con cá khổng lồ dài hơn 1 mét bất ngờ xuất hiện. Cầu Muội cố gắng bắt sống nó, nhưng điều đó khó hơn cô tưởng rất nhiều. Con cá khỏe đến kinh ngạc, lại còn trơn như được phủ dầu, nhiều lần vừa chạm được đã lập tức vụt mất. Biết không thể chần chừ thêm, Cầu Muội lập tức cầm chắc cây lao. Cuộc săn cá thực sự chỉ mới bắt đầu. Con cá lớn cũng nhanh chóng nhận ra nguy hiểm, nó lao thẳng vào vùng nước sâu để tìm đường thoát. Cầu Muội liên tục ra đòn, thế nhưng mọi cú đâm đều hụt mục tiêu. Dẫu vậy, cô vẫn giữ được sự bình tĩnh, bởi diện tích chiếc ao giờ đã thu hẹp đáng kể. Sau một hồi truy đuổi, con cá lại bị ép lộ diện, lần này nó bị dồn hẳn vào vùng nước cạn. Cầu Muội lập tức chớp lấy thời cơ, cây lao trong tay phát huy uy lực tối đa, liên tiếp nhiều cú đâm được tung ra đầy chính xác. Chỉ ít giây sau, cuộc săn đã có kết quả. Chỉ trong chốc lát, Cầu Muội đã giành chiến thắng đầy thuyết phục. Cô ung dung vác cây lao lên vai, trên đó là con cá khổng lồ vừa săn được. Nụ cười rạng rỡ hiện rõ trên gương mặt cô. Chiến lợi phẩm lần này thực sự quá ấn tượng. Con cá khổng lồ đã hoàn toàn kiệt sức, không còn khả năng vùng vẫy thêm nữa. Cầu Muội nhanh chóng mang nó về căn bếp quen thuộc. Có được nguyên liệu quý như thế này quả thật không hề dễ dàng. Vì vậy, cô quyết tâm chế biến thành một món ăn thật đặc biệt. Một con cá lớn như thế, đương nhiên phải được nấu theo cách xứng đáng. Việc đầu tiên là đi hái thật nhiều lá sen tươi, ngay cả người xem cũng khó đoán được cô sắp làm gì. Món cá hấp lá sen nghe thôi đã thấy hấp dẫn. Tiếp đó, Cầu Muội bắt đầu sơ chế con cá khổng lồ. Những con cá nhỏ bắt được trước đó cũng được làm sạch cẩn thận. Con cá lớn nhanh chóng được rửa sạch, nội tạng cũng được loại bỏ hoàn toàn. Mọi nguyên liệu lần lượt được chuẩn bị đầy đủ. Sả được băm thật nhuyễn để khử mùi tanh và tăng hương thơm, sau đó trộn cùng ớt tươi, rồi thêm muối, bột ngọt và các loại gia vị khác. Riêng với con cá khổng lồ, do kích thước quá lớn, ướp bên ngoài thôi chắc chắn sẽ không thể thấm đều. Cầu Muội liền khứa nhiều đường sâu trên thân cá, sau đó tỉ mỉ xoa gia vị vào từng đường cắt. Nhờ cách làm này, gia vị sẽ ngấm sâu hơn. Thoạt nhìn ai cũng nghĩ đây là cá trê khổng lồ, nhưng quan sát kỹ phần đầu lại thấy khá khác biệt. Theo bạn, đây là loài cá gì? Sau khi cá đã được ướp thật kỹ, những chiếc lá sen vừa hái cuối cùng cũng phát huy tác dụng. Chúng được dùng để bọc kín toàn bộ con cá. Thế nhưng vì kích thước quá lớn, việc gói cá không hề đơn giản. Cầu Muội phải vô cùng khéo léo mới có thể bọc kín toàn bộ con cá bằng lá sen. Vì thế, Cầu Muội đã nghĩ ra một cách vô cùng khéo léo.
Cô chia lá sen thành nhiều lớp để bọc từng phần con cá. Sau một hồi tỉ mỉ, cuối cùng cũng hoàn thành. Tiếp theo, cô đặt một chiếc bát vào đáy nồi lớn, rồi tự tay đan thêm một vỉ hấp bằng tre, bởi chiếc nồi hấp thông thường không đủ lớn. Đây là cách duy nhất lúc này để có thể hấp chín nguyên cả con cá khổng lồ. Mọi thứ đã sẵn sàng, giờ chỉ còn chờ thời gian hoàn thành món ăn. Tất nhiên, chỉ có cá thôi vẫn chưa đủ. Cầu Muội tranh thủ nấu thêm một nồi cơm nóng. Sau khoảng thời gian chờ đợi, mùi thơm lan tỏa báo hiệu cá đã chín. Cô đặt chiếc bàn gấp vừa sửa lại ngay ngắn, rồi cẩn thận mang con cá ra khỏi nồi. Con cá được đặt lên chiếc đĩa lớn nhất, nhưng chiếc đĩa ấy vẫn quá nhỏ, không thể chứa trọn vẹn con cá gói lá sen. Khoảnh khắc Cầu Muội từ từ mở từng lớp lá sen, món cá hấp khổng lồ cuối cùng cũng lộ diện. Khung cảnh ấy thực sự khiến ai cũng trầm trồ, màu sắc vô cùng bắt mắt, hương thơm của lá sen hòa quyện cùng vị ngọt của cá lan tỏa khắp nơi. Sau cả ngày lao động, Cầu Muội không thể chờ thêm được nữa. Cô nhanh chóng chuẩn bị bữa ăn. Một miếng thịt cá dày được gắp ra đầu tiên, chấm nhẹ vào chén nước sốt đậm đà, rồi thưởng thức ngay khi còn nóng hổi. Chỉ một miếng thôi cũng đủ khiến cô vô cùng bất ngờ. Không chỉ có vị ngọt tự nhiên của cá, mà còn quyện thêm hương thơm của sả, tất cả hòa quyện tạo nên hương vị khó quên. Cầu Muội ăn liên tục, đến khi gần hết nửa con cá mới dừng lại. Lúc ấy cô mới nhớ vẫn còn nồi cơm nóng. Bữa ăn hôm nay thực sự khiến cô no nê và vô cùng mãn nguyện. Có lẽ đây chính là phần thưởng xứng đáng sau một ngày vất vả. Ăn uống no nê xong, Cầu Muội nhanh chóng nghỉ ngơi để lấy lại sức. Sáng hôm sau, cô lại bắt đầu một kế hoạch mới, đó là hiện thực hóa giấc mơ tự chủ nguồn thịt lợn. Chuồng lợn bên cạnh căn nhà sẽ sớm được đưa vào sử dụng, nhưng trước mắt, lối đi nối với chuồng đã xuống cấp nghiêm trọng. Muốn nuôi lợn lâu dài, cô buộc phải sửa chữa trước. Để dựng lại lối đi, tre chắc chắn là vật liệu không thể thiếu. May mắn là ngay gần đó có một căn nhà cũ, nơi vẫn còn khá nhiều cây tre dài, chất lượng của chúng vẫn còn rất tốt, nếu bỏ đi thì thật quá lãng phí. Thế là Cầu Muội bắt đầu thu gom. Chẳng mấy chốc, cô đã có đủ số tre cần thiết. Trở lại khu chuồng lợn, cô kiểm tra kỹ toàn bộ lối đi cũ. May mắn là chỉ phần mặt cầu bị hư hỏng, các cột chống chính vẫn còn khá chắc chắn. Nhờ vậy, khối lượng công việc giảm đi đáng kể, không cần phải xây mới từ đầu. Cầu Muội chỉ việc đặt từng cây tre lên phần khung có sẵn, để thao tác thuận tiện hơn. Cô còn tranh thủ xả bớt nước trong ao. Ở hai đầu lối đi, phần tiếp giáp đều là mặt dốc, vì thế những cây tre phải được cắt vát thật chính xác, để các mối nối khít hoàn toàn. Sau khi mặt cầu đã được lót kín bằng tre, Cầu Muội tiếp tục gia cố từng vị trí bằng thanh gỗ ngắn, mỗi thanh đều được cố định cẩn thận, giúp giữ chặt các cây tre, để lối đi luôn chắc chắn và an toàn khi sử dụng. Nhờ cách làm tỉ mỉ này, toàn bộ kết cấu trở nên vững vàng hơn rất nhiều. Tất nhiên, phần phía trên cũng tiếp tục được gia cố cẩn thận, để cây tre không bị cong vênh hay xê dịch trong quá trình sử dụng. Thế nhưng, hai bên lối đi đều là mặt ao khá sâu, chỉ một sơ suất nhỏ cũng có thể gặp nguy hiểm. Vì vậy, Cầu Muội quyết định làm thêm lan can bảo vệ. Số tre già dự trữ đã sử dụng gần hết, nên để hoàn thành công việc, cô lại tiếp tục vào rừng tìm thêm những cây tre mới. Ngay sau khi mang tre về, Cầu Muội bắt đầu cắt chúng thành từng đoạn theo kích thước phù hợp. Với kinh nghiệm lâu năm, công việc diễn ra vô cùng nhanh chóng. Sau khi hoàn tất việc cắt, cô tiếp tục chẻ tre để chuẩn bị lắp ráp. Tất nhiên, phần khung chịu lực vẫn phải dùng gỗ chắc chắn, bởi tre dài sẽ không đủ độ cứng để chịu tải lâu dài. Đây là chi tiết quyết định độ bền của cả công trình. Chính vì thế, Cầu Muội lần lượt cố định các thanh gỗ vào từng cột đỡ, mỗi vị trí đều được đóng đinh thật chắc chắn. Sau đó, những cây tre dài được lắp lên phần khung. Đây cũng chính là tay vịn của lan can, giúp việc di chuyển an toàn hơn. Thế nhưng phần giữa vẫn còn khá trống, nếu để nguyên sẽ thiếu an toàn, đồng thời cũng chưa thật sự đẹp mắt. Ngay lúc này, những thanh tre đã chẻ sẵn bắt đầu phát huy tác dụng. Cầu Muội khéo léo đan chúng theo hình chéo, rồi cố định vào tay vịn và mặt cầu. Nhờ vậy, lan can vừa chắc chắn vừa rất đẹp mắt. Công việc tuy không quá phức tạp, nhưng lại đòi hỏi rất nhiều thời gian và sự kiên nhẫn. Cầu Muội vẫn tỉ mỉ hoàn thiện từng chi tiết nhỏ. Sau nhiều giờ làm việc không ngừng nghỉ, chiếc lan can cuối cùng cũng hoàn thành. Thành quả đẹp mắt vượt ngoài mong đợi. Sau gần 2 giờ miệt mài thi công, toàn bộ lối đi đã được khôi phục như mới. Ngay sau đó, Cầu Muội tranh thủ vào thành phố và mang về một cặp lợn con vô cùng đáng yêu. Đây chính là bước khởi đầu cho kế hoạch tự chủ nguồn thực phẩm của cô. Đây mới chính là bước quan trọng nhất trong kế hoạch của Cầu Muội. Muốn phát triển mô hình chăn nuôi lâu dài, điều kiện tiên quyết là phải chăm sóc đàn lợn con thật tốt, để chúng lớn lên khỏe mạnh và tiếp tục sinh sản. Sau khi đưa hai chú lợn băng qua hành lang vào chuồng mới, Cầu Muội vô cùng cẩn thận, nhẹ nhàng thả chúng xuống nền chuồng, để chúng làm quen với ngôi nhà mới. Thế nhưng vì vừa đổi môi trường sống, hai chú lợn vẫn còn khá nhút nhát và sợ hãi. Ngay cả khi Cầu Muội chỉ ném cỏ vào chuồng, chúng cũng giật mình kêu inh ỏi. Sau khi kiểm tra lại toàn bộ chuồng nuôi, Cầu Muội nhanh chóng nhận ra vẫn còn thiếu một chiếc máng ăn cho lợn. Vì vậy, cô lập tức bắt tay chế tạo một chiếc máng thật chắc chắn. Với kinh nghiệm của mình, công việc này không quá khó khăn. Sau khi cắt 5 tấm gỗ theo đúng kích thước, cô dùng đinh ghép chúng lại thật cẩn thận. Chưa đầy 40 phút, một chiếc máng ăn bằng gỗ đẹp mắt đã hoàn thành. Thêm một công trình nữa được tạo nên từ chính đôi tay của Cầu Muội. Ngay sau đó, cô mang chiếc máng vào chuồng, đặt ngay trước mặt hai chú lợn con. Vì thời tiết khá oi bức, Cầu Muội còn dùng vòi nước để tắm mát cho chúng. Còn bữa ăn hôm nay cũng được chuẩn bị vô cùng kỹ lưỡng. Ngô nấu chín kết hợp với cải thìa tươi, được trộn đều thật kỹ, tạo thành bữa ăn đầy dinh dưỡng cho đàn lợn. Chẳng mấy chốc, thức ăn cũng đã được nấu xong. Đợi đến khi nguội bớt vừa đủ,
Cầu Nguội mang thẳng đến chuồng, rồi nhẹ nhàng đổ vào máng ăn. Lần này, hai chú lợn không còn tỏ ra sợ hãi nữa, chúng nhanh chóng chạy đến chiếc máng mới và ăn một cách ngon lành. Một kết thúc trọn vẹn cho hành trình sinh tồn đầy thú vị hôm nay.